Ha, cây dao này đó nó có các cây À, dao kia nhưng dạ. mà như thế này, cái tiêu chuẩn nhà hàng không dám đưa dao bén quá cho khách, lỡ đứt á mất công. Thà nó lục lục gì nè, cắt đủ được thôi, được vừa đủ thôi, mà nếu cây dao này làm cho chảy máu là mình do người khách cố tình, đúng không? Đúng. Còn cái dao bén quá mà lỡ chảy máu là phải nghĩ cái tình trạng cây dao nó Dạ. bén, nó xu được. Mời em nha. Mời. Ôi trời, có miếng mỡ New York strip, mềm ngon. Thanks, bud. Thank you. Thank you. Chúng đến đó. Bữa nay đi ăn ngon quá.